thế giới quanh ta nè. Mùa thu cũ không còn người cũ. Anh xa em từ một mùa thi thương nhớ, từ ngày những trang vở cuối cùng khép lại. Tiếng trống trường đã lùi vào ký ức, còn tuổi trẻ thì lặng lẽ đi về những hướng khác nhau. Có người mang theo ước mơ, có người mang theo hoài bão, có người mang theo cả một mối tình chưa kịp nói, rồi gửi lại tất cả dưới tán phượng già. Năm ấy, ai cũng nghĩ chia tay chỉ là vài tháng, rồi sẽ gặp lại, sẽ vẫn ngồi ở chiếc ghế quen, sẽ vẫn cười đùa như chưa từng có khoảng cách. Nhưng thời gian vốn chẳng chờ ai. Mùa lá đầu tiên rơi xuống, mỗi người đã có một hành trình riêng. Con đường đến trường vẫn còn đó, nhưng người từng đi cùng đã không còn. Mái trường cũ vẫn nằm im giữa hàng cây, bức tường cũ vẫn phủ màu rêu nhạt, chiếc ghế đá vẫn lặng lẽ đón nắng chiều. Chỉ có người năm ấy đã trở thành một phần của ký ức. Có những chiều thu bước thật chậm trên con đường quen, lá khô lạo xạo dưới chân, tiếng gió lùa qua những tán cây nghe giống như một lời chào cũ. Bất giác muốn quay đầu, như thể chỉ cần nhìn lại sẽ thấy một dáng người đang đứng đợi. Nhưng phía sau chỉ còn khoảng sân đầy lá và một bầu trời rất rộng. Có những ngày chỉ một mùi hoa sữa thoảng qua cũng đủ khiến ký ức mở cửa. Nhớ một bàn học, nhớ một hàng cuối, nhớ một góc sân luôn ngập nắng, nhớ cả những lần giận dỗi rất trẻ con, rồi lại làm hòa chỉ bằng một cây kem. Hóa ra thanh xuân không cần điều gì quá lớn, chỉ cần có đúng những người đồng hành đã là một điều may mắn. Có người từng hứa sau này nhất định sẽ cùng nhau đi thật xa, nhưng sau này lại xa nhau hơn cả mọi con đường từng tưởng tượng. Có người nói đừng bao giờ quên nhau, rồi cuối cùng ngay cả số điện thoại cũng đã thay, trang cá nhân đã không còn cập nhật, tin nhắn nằm im nhiều năm mà không ai mở ra đọc lại. Tuổi trẻ cũng giống như mùa thu, đẹp nhất khi đang ở trong đó, đến lúc nhận ra thì đã đi qua từ lâu. Có những cuộc gặp gỡ ngắn ngủi nhưng đủ để nhớ rất nhiều năm. Có những lời chưa từng nói lại theo con người đi suốt cả một quãng đời. Ngày còn ngồi chung lớp, tưởng rằng thời gian còn dài lắm. Muốn nói gì thì ngày mai nói, muốn gặp thì ngày mai gặp, muốn giữ thì mai sẽ giữ. Đến khi ngày mai thật sự đến, mọi người đã ở những thành phố khác nhau. Có những người không còn gặp lại, có những cái tên chỉ còn xuất hiện trong ký ức. Rồi mỗi người đều bận, bận kiếm sống, bận trưởng thành, bận chạy theo những điều từng mơ ước, để đến một ngày chợt nhận ra thứ mình đánh rơi không chỉ là thời gian, mà còn là những con người từng rất quan trọng. Người lớn thường nói ai rồi cũng phải thay đổi, nhưng không ai nói sự thay đổi đôi khi đau đến vậy. Từ một nhóm bạn có thể nói chuyện suốt đêm, thành những người chỉ thả một biểu tượng chúc mừng sinh nhật. Từ một người mỗi ngày đều gặp, thành một người nhiều năm không biết đang sống ra sao. Con đường nhỏ vẫn vậy, chỉ là người đi trên đó đã khác. Hàng cây vẫn đổ bóng mỗi chiều, chỉ là không còn hai bóng người song song. Mùa lá bay năm nào trở lại, mang theo rất nhiều hoài niệm, nhưng không mang người cũ trở về. Đôi khi chúng ta không nhớ một người, mà nhớ chính phiên bản của mình khi ở cạnh người đó.
một phiên bản hay cười, hay mơ mộng. Tin rằng ngày mai sẽ luôn đẹp. Tin rằng tình bạn và tình yêu sẽ không bao giờ đổi thay. Lớn lên rồi mới hiểu, không phải cuộc chia tay nào cũng có một lời tạm biệt. Có những người chỉ âm thầm rời khỏi cuộc đời nhau sau một tin nhắn cuối, sau một buổi tan học, sau một mùa thu không ai để ý. Có lẽ điều khiến con người day dứt nhất không phải là chia xa, mà là những điều chưa kịp nói. Một lời cảm ơn, một lời xin lỗi, hay chỉ đơn giản là một câu rằng đã từng rất quý một người. Thời gian rồi sẽ phủ bụi lên mọi thứ, nhưng có những ký ức càng cũ lại càng rõ. Một góc lớp, một ô cửa sổ, một chiều tan học, một cơn gió thu, tất cả vẫn nằm yên trong trí nhớ, như một bộ phim cũ không bao giờ mất màu. Đến một độ tuổi nào đó, chúng ta không còn muốn quay lại để thay đổi điều gì. Chỉ muốn được ngồi thêm một tiết học, nghe thầy cô giảng bài, nghe tiếng bạn bè cười nói, nghe tiếng quạt trần quay chậm, và nhìn nắng chiều tràn qua khung cửa. Chỉ một lần thôi cũng đủ mãn nguyện. Rồi sẽ có một ngày, đi ngang mái trường năm ấy, không còn thấy tim nhói lên, chỉ mỉm cười thật nhẹ, vì hiểu rằng có những người sinh ra để trở thành thanh xuân của nhau, chứ không phải là tương lai của nhau. Và có những mùa thu, dẫu lá bay vẫn rơi như cũ, con đường vẫn vàng như cũ, bầu trời vẫn trong như cũ, nhưng chỉ cần thiếu một người thì cả mùa cũng trở nên xa xôi đến lạ. Rồi mới hiểu, cuộc đời không phải là hành trình đi tìm những người không bao giờ rời đi, mà là học cách biết ơn những người đã từng xuất hiện dù chỉ một đoạn đường. Bởi chính họ đã khiến thanh xuân trở nên đẹp hơn, đã khiến một mùa thu bình thường trở thành mùa thu không bao giờ quên. Để rồi mỗi khi gió thu lại về, chỉ còn một tiếng thở dài rất khẽ. Nhớ một mái trường, nhớ một con đường, nhớ một người từng đi qua tuổi trẻ, và nhớ một thời vô tư đã chẳng bao giờ trở lại. Bởi có những mùa thu không còn người cũ, nhưng sẽ mãi mãi ở lại trong một góc rất yên của trái tim. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.